Thân chào các bạn, sau khi chia sẻ về các kỹ thuật test, tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu về các cấp bậc testing tương ứng với từng giai đoạn của dự án. Thì chúng ta sẽ có 4 cấp bậc. Cấp bậc đầu tiên đó chính là unit testing, cấp bậc thứ hai là integration testing, cấp bậc thứ ba là system test và cấp bậc cuối cùng là acceptance testing. Thì bây giờ chúng ta sẽ giải thích từng cấp bậc. Đối với cấp bậc đầu tiên, unit test có nghĩa là giai đoạn mà các bạn developer hoàn thành xong cái phần code của mình thì các bạn phải viết unit test để đảm bảo cái function, cái methods nó được thực thi đúng. Và nếu tất cả các unit test được chạy và có kết quả thành công thì khi đó developer họ sẽ deploy lên môi trường test, và lúc này tester có thể bắt đầu tham gia ngay cái cấp bậc gọi là integration test. Có nghĩa là ngay tại cái giai đoạn này, khi một cái function, một chức năng được deploy, được đưa lên môi trường test, mình phải test thực thi làm sao chức năng này được tích hợp với nhóm chức năng có sẵn trên hệ thống. Ví dụ trên hệ thống mình đang có một cái chức năng gọi là tạo tài khoản cá nhân, và bây giờ thêm một chức năng nữa là gọi là chỉnh sửa tài khoản, thì khi đó tester sẽ thực hiện cái việc integration test để đảm bảo hai chức năng này được tích hợp với nhau và không có lỗi gì xảy ra. Cái giai đoạn tiếp theo đó chính là system test, và đối với system test thì thường là những dự án rất là lớn thì các bạn tester sẽ thực hiện cái việc là test tất cả các chức năng, cũng như là có thể ứng dụng những loại testing khác, ví dụ như là performance testing, functional testing và hoặc là cyber security testing. Và một điều quan trọng nữa là tất cả đều tùy thuộc vào độ lớn và độ phức tạp của dự án mà chúng ta quyết định là thực hiện cấp bậc nào để giảm thiểu rủi ro cũng như là ảnh hưởng của toàn bộ dự án. Ví dụ có một số dự án thì tester chỉ cần thực hiện integration test thôi, nhưng có một số dự án thì chỉ cần thực hiện system test là đủ, nhưng lại có một số dự án cần thực hiện hai cấp bậc như vậy. Cho nên chúng ta cần có đánh giá xem dự án đó có những cấp bậc testing nào để tiết kiệm thời gian và chi phí. Và cấp bậc cuối cùng đó chính là acceptance testing, hay còn gọi là user acceptance testing. Thì đối với giai đoạn này thì là giai đoạn mà mình kiểm định lại tất cả các chức năng có làm việc đúng với nhu cầu khách hàng hay không trước khi mình bàn giao cho khách hàng, và khách hàng, các bên liên quan có thể tham gia vào cái giai đoạn này. Thì các bạn chú ý trong IS2GoB sẽ có một số câu hỏi cho từng cấp bậc như thế này. Nhưng thực tế thì như mình nói, không phải project nào cũng tuân thủ tất cả các cấp bậc. Tùy vào mức độ của dự án, ví dụ như là môi trường, nguồn lực, thì chúng ta sẽ đánh giá và đưa ra cấp bậc nào phù hợp. Thì đây là những cấp bậc trong testing, và cảm ơn các bạn đã theo dõi và nhớ like và share cho mình nha. Xin chào và chúc sức khỏe.